cho em tốn này bạ Việt chung rồi này chưa mời tí còn nó đi rửa.
thì đi thay quần áo được. Nước phải ít thế. Nước để được ít nữa chứ.
chắc phải hôm nào mình đi xem mới được. Trời mưa quá mình không đi xem được. Cố đợi vậy. Cuối cùng không được.
ở đây ngồi nhé. Ui rồi nó cả hết nước rồi này. Ui. Wow. Ngon. Wow. Ngon quá. Wow, lạc nóng hổi đây. Con gái ăn thử nha. Con gái ăn thử miếng nha. Đây. Ui, ui. Xem mẹ thổi thổi cái nhón này bẩn này. Đây. Bye. Tưới. Ui. Ngon quá nhỉ. Ăn hô quá tay. Ngon. Nhiều quá nên chắc mình phải đi bán một phần nữa. Ngon nhỉ. Bán luôn nè. Trời hấp tối rồi. Ui. Con gái. Đây, cho mình. Ui.
Đúng, quả bóng đúng. Ui rồi. Xong rồi lấy cái rổ này đi. Mình lấy cái ngọn kìa. Mình lấy cái ngọn. Ui. Con này cũng là đấy. Này, cầm lấy một cái cho mẹ. Đứng sang đây nào. Bắn cái gì đây? Cầm cái đá gì đây? Đây, An. Ơi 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 ơi. An. An ơi. An. Tiền luôn nè. Bán gì ấy chị? Bán lạc. Lạc. Đây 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 là anh.
ở đâu ấy nè Bọc tặng. cô lấy đi nha bà lấy đi nha cô ra đây nhá lấy băng luồn đi cái cua sơn này làm sao lông đó phải liều để tung cỡ phải giao kìm để tung cái này mới dần tỏ quá bia nhá các bởi thứ cương không sạch ăn là không ăn cho mình lại có cho miếng này bye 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 còn 4 túi nữa nhỉ không đi nhau đâu kia con lấy này con để bóc ra cái này nhé hạt thua hạt thứa chín đấy hỏi chín thị truyền lấy về để nhà ăn thôi nhỉ phải luôn hồไปถือเนี้ยไม่ได้ผักhồจะไม่บุกก็ดูง่ายมันหอมฮะหาจ้าง 10 10.000 นี่ถือเยอะเอาหาหนึ่งก็หา 10 10 cá tôi bảo tiền mà chín đấy hảจ้าง không thịt nào Chị thả cái hả?เป็นหลายจ้าง Câu chị thả chứ. tôi cũng mua tiền cho nó có lục của họ hết con Con lại làm gì đấy? Ăn cơm. Cái ăn tủ mới đó, với bố mẹ thôi.